Chào mừng các bạn đã trở lại với Fit đi Việt Nam. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món gà om chua ngọt, một món ăn vô cùng đơn giản, mềm thơm, hấp dẫn, lại tiết kiệm chi phí, nhưng cực kỳ lạ miệng và đưa cơm đấy. Bước đầu tiên, các bạn hãy đun nước để luộc thịt gà nhé. Sau đó cho 10g gừng, 1/2 thìa canh bột canh vào nồi và luộc gà trong khoảng 20 đến 30 phút nhé. Tiếp theo, mình sẽ thái nhỏ 10g tỏi, 20g hành lá, 20g rau mùi, 20g gừng, 10g hành tím và 10g ớt để làm phụ gia cho món ăn này. Khi đã sơ chế xong, cho vào chảo phi thơm. Sau đó thêm thịt gà vào. Khi cho thịt gà thì các bạn lưu ý hạn chế đảo thôi nhé, bởi vì thịt gà của chúng ta đã luộc chín mềm rồi mà. Mình sẽ nêm vào đây 120ml sốt chua ngọt, 300ml nước, một thìa canh hạt nêm, 1/2 thìa canh hạt tiêu, 2 thìa canh nước mắm và gừng thái lát vào om. Khi các bạn thấy món ăn của chúng ta đã cạn bớt nước rồi thì các bạn có thể rắc thêm hành lá, rau mùi để món gà om chua ngọt được hấp dẫn hơn. Và cuối cùng các bạn hãy lựa chọn một chiếc đĩa sâu lòng để bày món ăn này ra. Từ từ cảm nhận và thưởng thức món ăn này cùng với cơm nóng, hành ngâm thì ngon hết ý luôn. Nếu các bạn yêu thích món gà om chua ngọt thì đừng quên like và subscribe kênh YouTube của Fit đi Việt Nam nhé. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.
dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.